Hai anh em và chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Mấy hôm trước thì lại có thêm một con nữa chui ra từ khe nứt lớn và vào danh sách nhân vật của chúng ta. Để hôm nay là mình lên video cho anh em luôn ha. Ok, vào video thôi. Ithena là tướng cận chiến thuộc lớp kiên cường. Em này là nhân vật bước ra từ hư vô và là em út trong ba chị em của hư vô, và anh em sẽ gặp được khi đánh Kenneth ở tầng thứ 8. Cô đảm nhiệm vai trò dọn bàn là gây sát thương chủ lực lớn, nhưng mà mình cũng thấy em này phù hợp để trợ đam khi mà anh em gặp nhiều kẻ địch có hiệu ứng khống chế. Lối chơi của Ithena xoay quanh việc nhận choáng từ kẻ địch vào bản thân hay đồng đội để nạp hư vô cho bản thân. Về mặt ưu điểm, em này sẽ không sợ những kẻ địch có khả năng khống chế vì hầu hết nội tài lẫn kỹ năng đều có hiệu ứng miễn khống chế. Thứ hai thì mình vẫn chưa suy nghĩ được cái nào. Mình suy nghĩ ra thì mình sẽ comment xuống bên dưới cho anh em ha. Anh em nào biết thì cứ comment xuống dưới cũng được. Ưu điểm thì khá ít, nhưng mà ngược lại thì nhược điểm chúng ta thấy vô cùng rõ ràng. Thứ nhất, em này không phù hợp để dành cho những anh em newbie, mặc dù lực tấn công cũng không quá thấp. Tuy nhiên để mà chơi sát thương kỹ năng thì hư vô cần tận 240 hư vô. Nếu mà team địch không có choáng nữa thì xong luôn. Còn mà dùng đàm đánh tay thì cũng tạm đoạn đầu, chứ tới lúc dùng kỹ năng thì cũng chim sẻ. Thứ hai là cần phải đầu tư khá nhiều nếu muốn em này có sức mạnh lớn như mong muốn. Em này build sơ sài thì sẽ không có quá nhiều hiệu quả mà chỉ đứng để chật một slot thôi. Thứ ba, sát thương đến lượt kỹ năng cũng được, nhưng mà khi kích hoạt Ithena phải vận sức tận 2 giây. 2 giây là quá nhiều thời gian để cho Ithena hy sinh và rời khỏi sàn đấu. Một nhược điểm khác cũng đến từ kỹ năng, đó cũng là nhược điểm chung của tất cả những tướng vận sức, đó là rất dễ bị miss khi gặp mục tiêu cơ động. Những con nhân vật vận sức nó sẽ chỉ nhìn về một hướng đầu tiên nó nhắm đến, nên nếu địch rời khỏi vị trí thì sẽ hụt ngay lập tức. Nói chung thì Ithena vẫn phù hợp với những anh em thích khám phá tướng mới và thích sự thử thách, vì sát thương vật lý của Ithena mặc dù không đều nhưng lớn là có. Phần này mình sẽ nói sơ qua về kỹ năng và các thông tin anh em nghe không rõ có thể vào game để đọc lại ha. Đầu tiên là về đòn tấn công cơ bản. Mặc dù là tướng cận chiến nhưng vũ khí của Ithena là một thanh kiếm dài nên tầm đánh của em nó cũng sẽ xa như những con dùng thương, với phạm vi là 2 ô theo 4 hướng. Mình sẽ nói sơ qua về hư vô mà Ithena sở hữu. Các thứ hoạt động của nó sẽ không giống như Sagula mà nó sẽ tăng nhanh hơn khi địch tạo ra hiệu ứng khống chế cho team mình. Ithena sẽ nhận 60 hư vô khi đồng đội bất động. Kỹ năng đòn đánh Kenneth khi nạp đầy thanh hư vô, Ithena di chuyển đến hàng của mục tiêu và vận sức trong 2 giây. Trong 2 giây này giảm 40% sát thương phải nhận, đồng thời miễn nhiễm tất cả các hiệu ứng. Sau 2 giây xông đến hàng cuối gây sát thương vật lý bằng 500 cộng cho 3,3333% của lực phép. Cái này có thể xông lên bên trên hoặc bên dưới là tùy vào vị trí đứng. Lên level 4, khi hư vô đạt tối đa gây hiệu ứng cản trở của bản thân. Level 8, thời gian giảm sát thương trong lúc vận sức sẽ tăng lên 1,5 giây. Năng lực thức tỉnh. Thứ nhất, hận thù. Sát thương của kỹ năng sẽ tăng 1% mỗi 1% máu đã mất, tối đa 60%. Nó sẽ có hiệu ứng khá giống kẻ ăn nỗi sợ. Năng lực thức tỉnh thứ hai chưa update thì mình sẽ nói sau trong video khác ha. Giờ mình sẽ nói về lối chơi, trang bị và đội hình của Ithena ha. Đầu tiên là về bảo cụ chấn cũng như bảo cụ mới của Ithena là Phylacus. Về bảo cụ này, nội tại nó khá là bá khi cho ra được lượng đam vật lý khá cao, nhưng khi đeo nó chúng ta sẽ phải chịu một nhược điểm mà nó mang lại là cố định tốc độ tấn công ở 1. Đeo bảo cụ này nó sẽ ép anh em phải build theo lối full sát lực và đẩy vai trò sốc sát thương của cô lên cao nhất giống kiểu Neria. Nếu anh em không muốn gò bó hay không có chấn thì anh em vẫn có thể đổi qua dùng phàm ăn vô tận. Nó sẽ giúp cho anh em trâu hơn, cũng như lượng sát thương gây ra cũng vẫn sẽ khủng. Ở phần hiếm thì chúng ta có thể dùng búa trừng phạt giúp heal cũng như gia tăng lượng sát thương vật lý. Mấy lựa chọn khác cũng ok như đại kiếm miền Trung khi đi support hay rìu của người khổng lồ. Kế đến chúng ta sẽ đi ngang qua phần trang sức. Lựa chọn đơn giản và tối ưu sát thương khi đi với chấn là 5 bộ sắc bén hoặc 5 bộ manji. Không đủ anh em vẫn có thể dùng 3 sắc bén 2 manji để thêm lực tấn công cũng được. Nếu sợ tèo thì vẫn có thể lên 5 thép không thành vấn đề. Còn hơi sợ thì 2 hoặc 3 thép đều được. Ở dây chuyền anh em lấy dòng lực tấn công giúp mình, vòng tay thì dòng nào cũng được. Đối với nhận thì mình sẽ ưu tiên dòng sợ hãi, sau đó là dòng tốc độ tấn công và cuối cùng là bông tai. Anh em lên giúp mình sát thương chí mạng vật lý. Nếu có bộ manji thì có thể cân nhắc đổi qua sát thương đặc biệt. Ôn thì cứ đeo như bông tai hoặc dây chuyền là được. Dòng phụ thì mình sẽ ưu tiên những dòng liên quan đến sát thương vật lý, sau đó là 2 dòng phòng thủ, cuối cùng là dòng sát thương đặc biệt. Tiếp theo chúng ta có đội hình và trang bị trong game. Sẽ có 2 cách build đội hình dựa trên 2 vai trò của Ithena. Đầu tiên là dọn bàn. Với Ithena là sát thương chính, những con xung quanh sẽ giúp cho Ithena clear hết lớp phòng thủ tuyệt đối. Anh em có thể chọn Cathy hay những con có thể triệu hồi kẹp thêm cổ vật lựu đạn thần thánh. Vẫn còn một vài con khác có thể phá phòng thủ tuyệt đối nhưng mình không muốn nhắc tại lời edit cổ vật thì mình sẽ lấy những món giúp gia tăng lực tấn công như chùy sắt đội đột kích, ống ngắm dwarf, nói chung nhiều món. Giày lính biến kích cũng là một lựa chọn khá ok khi sử dụng kỹ năng. Em này sẽ build kiểu như Neria, Iron hay là Victoria. Đội hình thứ hai mà cũng phải đội hình tại vì em này cũng chỉ đi support thôi. Anh em cứ all in vô uy hiếp giúp tăng sát thương của những anh hùng khác cũng như là đứng
đứng ra chặn đam khi team bị choáng, hay đem ra làm để mồi đam cũng được. Mình vẫn sẽ ưu tiên việc build em này gây sát thương chính hơn, vì lượng đam khá cao đến từ bản thân và bảo cụ cũng bốc quá trời đam nữa, mà đem đi hỗ trợ thì phí quá nên vậy ha. Ok, vậy là mình đã đi qua hết các phần để nói về Ethena. Hy vọng nó sẽ giúp ích cho anh em khi sử dụng anh hùng này. Nếu anh em có bất kỳ câu hỏi thì cứ comment xuống bên dưới giúp mình. Được thì cho mình xin một like kèm một sub. Hẹn gặp lại anh em vào video tiếp theo. Bye.